Đại dương không chỉ là nơi sinh ra sự sống mà còn là nơi cất giấu những cơn ác mộng cổ xưa nhất. Một bên là Cthulhu, vị thần vũ trụ chỉ cần thức tỉnh cũng đủ khiến nhân loại phát điên. Bên còn lại là SCP-3000, Anastasia, thực thể không giết bằng sức mạnh mà ăn ký ức, ăn nỗi sợ và bẻ cong nhận thức con người. Hai quái thú này được xem là đối thủ cân sức bởi vì một kẻ tồn tại nhờ nỗi sợ và niềm tin, còn kẻ kia lại chuyên xóa sạch chính những thứ đó. Hãy like và đăng ký ủng hộ kênh, nhớ xem đến cuối video để thấy trận đối đầu kịch tính giữa Cthulhu với SCP-3000 nhé. Giờ thì cùng tìm hiểu từng hồ sơ quái vật nào. SCP-3000, thực thể ăn ký ức, con rắn của hư vô và bí mật không thể thiếu của SCP Foundation. Cái tên Anastasia không phải ngẫu nhiên. Trong thần thoại Ấn Độ, Anastasia là vua của loài rắn, thực thể tồn tại ngay cả khi vũ trụ kết thúc, kẻ nâng đỡ cả thế giới trên thân mình. Trong hồ sơ SCP, tiến sĩ Venkat Krishnamurthy là người đầu tiên tin rằng SCP-3000 chỉ là một sinh vật sinh học mà là một thực thể thần thánh cổ xưa, có khả năng phân rã ý thức con người thành sự trống rỗng vô hạn. Ít lâu sau khi đưa ra giả thuyết này, ông tự sát, chỉ còn lại những ghi chú dở dang về ý thức hư vô và sự cần thiết của việc quên. Châu dưới vịnh Bengal, SCP Foundation đã phát hiện ra một thực thể không giống bất kỳ sinh vật nào từng được ghi nhận. Nó được định danh là SCP-3000. Hình dạng nó giống một con cá lịch Java khổng lồ, thân dài, trơn nhẵn, chuyển động như một dải bóng tối sống. Nhưng kích thước của nó thì vượt xa mọi logic sinh học. Chiều dài ước tính 600 đến 900 km. Để dễ hình dung, nó dài hơn cả Việt Nam. Một phần thân có thể nằm ở đáy biển, trong khi phần còn lại chưa ai biết ở đâu. Nó không nằm gọn trong một khu vực, nó trải dài theo dốc ngầm sông hàng Ganges Fan. SCP-3000 không ăn thịt, nó ăn bạn. Điều khiến SCP-3000 trở nên đặc biệt không nằm ở kích thước, mà nằm ở thứ nó tiêu thụ. Hầu hết sinh vật ăn ở thịt, năng lượng hoặc sinh khối, còn SCP-3000 ăn nhận thức. Bất kỳ ai ở gần SCP-3000 đều bắt đầu gặp các triệu chứng rất lạ: đau đầu, chóng mặt, hoang tưởng, mất trí nhớ ngắn hạn rồi dài hạn, không nhận ra đồng đội, không nhận ra chính mình. Một số nhân sự báo cáo rằng tôi nhớ mình có một cuộc đời nhưng không nhớ nó là của ai. Đây không còn là mất trí nhớ thông thường, đây là sự phân rã của bản ngã. SCP-3000 được xếp vào nhóm mối nguy nhận thức độc Cognitohorus, tức là chỉ cần biết đến, nhìn thấy hoặc cảm nhận là đã có thể gây hại. Khi SCP-3000 tiêu thụ con mồi, thường là nhân sự cấp D chấm da của nó tiết ra một chất lỏng màu xám đen đặc quánh. Hợp chất này được gọi là Y909, và đây là lúc SCP-3000 còn đơn thuần là quái vật. Y909 chính là nguyên liệu cốt lõi để SCP Foundation sản xuất thuốc lú Amnestic. Nếu so sánh, Amnestic giống như nút delete trong não người, còn Y909 là phiên bản hoàn hảo nhất của nút đó. Nhờ Y909, Foundation có thể xóa ký ức về tai nạn dị thể, thực thể kinh hoàng, sự thật có thể khiến xã hội sụp đổ. Nói cách khác, SCP-3000 là lý do thế giới vẫn còn bình thường. SCP-3000 là Thaumian. Nó được xếp vào phân loại Thaumian một cấp cực hiếm, chỉ dành cho các SCP được dùng để kiểm soát những SCP khác. Hầu hết SCP đều được phân loại để bị nhốt, bị cô lập, bị tiêu diệt nếu cần. Nhưng SCP-3000 thì khác. Hiểu đơn giản, SCP-3000 là vũ khí chiến lược, là công cụ để che giấu sự thật, là thứ mà Foundation không thể mất. Nếu SCP-3000 biến mất, hàng trăm SCP khác sẽ không còn cách quản thúc hiệu quả. Thế giới sẽ buộc phải biết những điều không nên biết. Giao thức ất giác thỏa thuận với quái vật để duy trì SCP-3000. Foundation thiết lập giao thức ất giác, một tàu lặn đặc biệt SCP-F Eremita được điều động thường xuyên để giám sát và cho ăn. Không phải thức ăn thông thường mà là thực thể. Nhân sự cấp D được đưa xuống đáy biển, không lời giải thích, không cơ hội quay về. Đổi lại, Foundation thu thập Y909 để tiếp tục bảo vệ thế giới khỏi sự thật. Vì thế mà một khu vực bán kính 300 km tại vịnh Bengal được phong tỏa tuyệt đối. Không tàu cát, không thám hiểm, không câu hỏi. Tính đến năm 2026, mọi dữ liệu đều xác nhận SCP-3000 là không thể thay thế. Nhưng câu hỏi đạo đức vẫn còn đó, có đúng không? Khi hy sinh con người để giữ cho thế giới yên ổn, SCP Foundation đang bảo vệ nhân loại hay chỉ bảo vệ sự dối trá cần thiết? Không ai có câu trả lời. Hay Cthulhu không tên. Cthulhu không phải sinh vật, Cthulhu là thực thể. Kẻ ngủ dưới thành phố R'lyeh chìm sâu, chờ ngày những vì sao đúng vị trí để trở lại nuốt trọn trí tuệ nhân loại. Cơ thể nó vượt ngoài mô tả, đầu bạch tuộc, cánh rơi, thân hình khổng lồ như núi. Nhưng mối đe dọa thật sự là sự điên loạn mà nó tỏa ra chỉ bằng việc tồn tại. Kẻ nhìn vào nó quá lâu, không chết mà trở thành nô lệ. Cthulhu xuất hiện lần đầu qua những ghi chép của Lovecraft, nhưng bản thân Lovecraft lại khẳng định những câu chuyện này ông mơ thấy, như thể có ai đó hoặc thứ gì đó truyền vào đầu ông. Theo truyền thuyết, Cthulhu là một trong những Great Ones, chủng tộc tồn tại từ trước cả thời gian. Cthulhu đến trái đất từ vũ trụ xa xôi, lập thành phố R'lyeh và ngủ. Giấc ngủ kéo dài đến mức người ta không biết liệu nó đang nghỉ hay đang chờ giây phút trở lại. Đặc điểm
không có mô tả nào giống nhau tuyệt đối. Điều kỳ lạ là tất cả đều mang cùng một cấu trúc kinh hoàng Cthulhu cao hàng trăm mét, thân hình như một thực thể phồng rộp giữa người và bạch tuộc, đứng lên có thể chạm tới mây đen, đầu mực với hàng chục xúc tu dài như đang cố tìm lối thoát khỏi gương mặt chính nó. Đôi mắt sâu như hố đen khiến ai nhìn vào cũng cảm thấy trí não như bị xoắn, như có ai đó đang thì thầm một thứ ngôn ngữ không thuộc thế giới này. Đôi cánh khổng lồ sau lưng không giống cánh chim hay rơi, mà giống như những mảnh bóng tối tự tách ra khỏi không gian. Nhưng thứ đáng sợ nhất không phải cơ thể. Cthulhu có khả năng điều khiển tâm trí, và nó làm điều đó ngay cả khi đang ngủ. Hắn không cần xuất hiện trước mặt bạn để khiến bạn nhìn thấy hắn. Hắn xuất hiện trong tâm trí trước, rồi cơ thể mới theo sau. Sức mạnh, những năng lực khiến các vị thần cũng phải tránh mặt. Cthulhu không mạnh theo kiểu cơ bắp hay tốc độ. Sức mạnh của hắn là bản chất của sự tồn tại, tác động tâm trí từ khoảng cách hàng nghìn km. Những người sống gần Thái Bình Dương, theo ghi chép dân gian, từng mơ cùng một giấc mơ, một thành phố ngập nước, những bức tường cong kỳ lạ và một tiếng gọi vang lên không qua tai mà qua xương, khiến con người phát điên chỉ bằng một cái liếc. Ai nhìn thấy hắn trực tiếp đều hoặc tự kết liễu, hoặc biến thành dạng nửa người nửa xác sống, bóp méo không gian. Nơi hắn đứng, đất đá cong lại, nước biển không chảy theo trọng lực, âm thanh thì vỡ thành những mảnh tiếng động, tái sinh vô hạn. Trong truyền thuyết, Cthulhu không thể bị giết. Nếu bị phá hủy, cơ thể hắn sẽ tự co, tự tái tạo ở như thời gian đang tua ngược, điều khiển giấc mơ và ý thức tập thể. Hắn có thể kéo một nền văn minh hoàn chỉnh vào ảo giác, không phải để điều khiển mà để quan sát, như quan sát đàn kiến. Câu chuyện giận người. Các thủy thủ thế kỷ 19 từng ghi vào nhật ký về những tiếng gọi không thuộc về ngôn ngữ loài người vang lên giữa biển. Có người nhảy xuống nước, có người hóa điên, có người tự chọc thủng mang tai vì không chịu nổi lời thì thầm trong đầu. Một ghi chép đáng sợ từ tàu Alert viết: sự kiện Valier nổi lên, truyền thuyết năm 1925. Một nhóm thủy thủ được cho là đã đi lạc vào tàn tích Valier sau khi một trận động đất làm thành phố trồi lên. Họ kể rằng những viên gạch ở đó không đứng yên, mỗi bước đi là một hướng khác nhau. Một người sống sót trở về, nhưng sau 3 ngày thì tự mổ bụng, và trước khi chết chỉ kịp nói hắn đang tỉnh dậy. Lễ hiến tế đây gần của bộ lạc Nam Thái Bình Dương. Trong nhiều thế kỷ, các bộ lạc Polynesia bí ẩn đã tổ chức lễ gọi cha dưới sóng, một nghi thức mà họ cho rằng sẽ giữ Cthulhu ngủ yên. Các ghi chép bị thất lạc mô tả những xác người bị kéo xuống biển sâu mà không để lại bọt nước. Cơn ác mộng toàn cầu ghi nhận 1987, một năm hàng nghìn người khắp thế giới đồng loạt ghi lại việc họ mơ giống nhau, một thành phố chìm, một sinh vật khổng lồ và tiếng thì thầm tanh, nghĩa là chờ đợi. Nhiều nhà khoa học từ chối xác nhận, nhưng dữ liệu vẫn đang nằm trong kho lưu trữ. Những phỏng đoán khoa học hiện đại, khoa học không thừa nhận Cthulhu, nhưng lại có nhiều giả thuyết thú vị. Giả thuyết sinh vật ngoài chiều không gian thứ tư, cơ thể hắn có thể tồn tại ngoài 3 chiều không gian của con người, khiến hình dạng chỉ là bản chiếu của hắn vào thực tại. Giả thuyết siêu trí não tập thể, tiếng gọi của Cthulhu có thể giống với The Bloop là hiện tượng sóng hạ âm cực mạnh. Nguồn gốc của Bloop đã từng gây ra nhiều suy đoán, từ các sinh vật biển khổng lồ chưa được biết đến cho đến các hoạt động quân sự bí mật. Hay với họ, The Bloop là quái vật Cthulhu trong truyền thuyết. Đó là một con quái vật khổng lồ đầy xúc tu phát ra tiếng kêu bí ẩn. Sở dĩ có liên tưởng như vậy bởi khu vực thu được The Bloop rất gần với vị trí được mô tả về R'lyeh, thành phố bị chìm dưới đáy đại dương, và cũng là nơi giam giữ quái vật Cthulhu, một sinh vật cổ đại ngủ quên hàng triệu năm, thỉnh thoảng tỉnh dậy, thở một hơi và cả đại dương rung chuyển, tương tác trực tiếp với vỏ não, gây ảo giác tập thể. Giả thuyết vết tích của nền văn minh bị quên lãng. Một số khảo cổ gia tin rằng R'lyeh có thể là tàn tích của một nền văn minh tiền sử được phóng đại thành thần thoại. Và bây giờ thì trận chiến mong đợi nhất. Trận chiến bắt đầu, biển sâu vỡ tung. Từ thành phố chìm R'lyeh, Cthulhu trồi lên như một cơn ác mộng sống. Những xúc tu khổng lồ quật mạnh, bẻ cong áp suất nước, khiến đại dương xoắn lại như bị bóp méo. Một cú vung xúc tu, sóng xung kích lan ra hàng chục cây số. Tàu thuyền trên mặt biển bị hất tung như đồ chơi. Ngay khoảnh khắc đó, một cái bóng dài khổng lồ lướt tới từ bóng tối. SCP-3000, thân thể nó uốn cong, vẩy cọ vào đáy biển phát ra âm thanh rợn người, rồi lao thẳng vào Cthulhu. Nước biển bị ép nổ tung thành những xoáy sâu khổng lồ. Cthulhu gầm lên, một tiếng gầm không phát ra âm thanh mà trực tiếp xé toạc tâm trí những sinh vật còn tỉnh táo gần đó. Nhưng SCP-3000 không lùi, nó quấn chặt lấy thân Cthulhu, sức ép khủng khiếp khiến cả hai lún sâu xuống đáy đại dương. Khi Cthulhu phản công, hàng chục xúc tu siết chặt cổ và thân SCP-3000, những móc thịt cắm sâu, kéo mạnh như muốn xé toạc thực thể dị dạng kia làm đôi. Biển gào thét, nhưng thay vì vùng vẫy, SCP-3000 mở rộng hàm không phải để cắn mà để nuốt lấy chính sự hiện diện của đối thủ. Ngay khi hàm nó khép lại, ký ức về Cthulhu trong tâm trí nhân loại bị giật phăng ra. Khi Cthulhu khựng lại, những xúc tu chậm đi một nhịp, khoảnh khắc quyết định.
Khi Thun Hu dồn toàn bộ sức mạnh đập SCP-3000 vào vách đá cổ, đáy biển nứt toác, cả một mảng R'lyeh sụp đổ. Nhưng SCP-3000 vẫn quấn chặt, mỗi vòng siết, một phần nỗi sợ về Si Thun Hu biến mất khỏi thế giới. Si Thun Hu gầm lên lần nữa, nhưng lần này không còn ai hiểu đó là tiếng của một vị thần. Cuối cùng, SCP-3000 buông lỏng thân thể, lặng lẽ rút lui vào bóng tối. Khi Thun Hu chìm dần xuống đại dương, nó bị thương không phải ở thể xác mà ở chính sự tồn tại của mình. Nếu một ngày nào đó SCP-3000 biến mất, liệu ký ức về Si Thun Hu có quay trở lại? Nếu bạn nghĩ SCP-3000 và Si Thun Hu đổi chiến thuật, ai sẽ chiến thắng? Like nếu bạn nghĩ là Si Thun Hu kẻ cần nỗi sợ và nhờ nỗi sợ mà trở nên mạnh mẽ hơn. Ấn đăng ký nếu bạn cho rằng SCP-3000 kẻ ăn nỗi sợ khiến con người quên cả lý do để sợ. Và để lại bình luận nhân vật bạn muốn tìm hiểu thêm. Bật thông báo để chúng ta không bỏ lỡ những trận đấu kịch tính tiếp theo nhé.